Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là cuộc thi Hồn sư Tinh Anh Đại Tái đã kết thúc vòng loại thứ 2, có 42 đội ngũ tiến vào vòng 3. Trong số đó, chỉ có 32 chiến đội có thể tiến vào vòng bảng, tất cả sẽ được quyết định bởi biểu hiện của bọn họ ở vòng 3 này. Nếu chiến thắng, tất nhiên sẽ tiến vào giai đoạn vòng bảng, tuy nhiên thất bại thì cũng còn cơ hội nhờ vào điểm lẻ. Sau khi trải qua 2 vòng đấu loại, một vài chiến đội kém hơn, cho dù đã vào được vòng 3 này, cũng đã bắt đầu xuất hiện vẻ mỏi mệt, đội viên bị thương, giảm quân số cũng là vấn đề khó khăn không nhỏ của bọn họ. Đối với Đường Môn, những vấn đề này vốn dĩ không tồn tại, nhưng mà sau khi kết thúc đợt rút thăm của vòng loại thứ 3, không khí của Đường Môn cũng trở nên ngưng trọng. Đối thủ mà Từ Tam Thạch rút thăm phải lần này chính là Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn Đạo Sư. Đây mới chỉ là vòng loại, còn chưa phải là trận chung kết, phía sau còn phải đấu rất nhiều trận. Chạm mặt ở vòng này, cho dù là thắng hay thua cũng là một sự tiêu hao khổng lồ. Hiển nhiên là hầu hết mọi người đều muốn sống mái một phen với kình địch truyền kiếp của Sử Lai Khắc, bọn họ sao có thể nhận thua được. Thế nhưng trên thực tế là Đường Môn hiện tại không có đội viên dự bị, vì vậy Đông Nhi cho rằng vinh quang của Sử Lai Khắc và Đường Môn chưa chắc cần phải thể hiện ra ở trong trận đấu này. Sau khi thương thảo, bọn họ quyết định nhận thua. Sự thảm liệt của vòng loại thứ 3 trong toàn bộ đại lực thanh niên cao cấp Hồn sư Tinh Anh Đại Tái đã nằm ngoài sự tiên đoán của rất nhiều người. Vì có thể chiếm được một vị trí trong giai đoạn vòng bảng, nhiều trận đấu đánh đến mức khốc liệt. Mặc dù Đường Môn nhận thua ở vòng này, nhưng bằng vào số điểm tối đa mà Hoắc Vũ Hạo dùng 1 thắng 7, thêm trận thắng ở vòng 2, dựa vào ưu thế về điểm số thuận lợi qua vòng, chỉ bất quá thứ hạng nằm ở phía sau. Sau khi kết thúc vòng 3, sẽ có một ngày để nghỉ ngơi và hồi phục, sau đó mới tiến hành nghi thức rút thăm vòng bảng. Mà ngày này cũng chính là ngày Minh Đô Hồn Đạo Sư Đại Tái dưới lòng đất chính thức khởi tranh. Khi đám người Hoắc Vũ Hạo đi tới Thanh Sáp Tử Điếm, đã có người đợi đón sẵn. Phòng thi đấu đầu tiên yêu cầu thí sinh chế tạo ra bình sữa cấp 3. Đương nhiên, với khả năng của Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu thì thừa sức vượt qua vòng loại này rồi. Tuy nhiên, sáng sớm hôm sau, quá trình phân đội chiến đấu vòng bảng lại khiến đám người Hoắc Vũ Hạo đau đầu. Lần này, bọn họ lại phải chung bảng với Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn Đạo Sư và cả Sử Lai Khắc học viện. Cái này căn bản là ban tổ chức cố ý sắp đặt, Đường Môn sẽ đấu với Nhật Nguyệt chiến đội ngay trong trận đầu, cũng tương đương với việc bọn họ liên tục 2 trận đấu với đối phương, đã nhận thua 1 trận rồi, lần này buộc phải thắng. Còn một vấn đề nữa là vì trợ giúp Đường Môn dương danh lập vạn, Huyền Lão cho phép nhóm bọn họ có thể đại biểu tông môn của mình đi dự thi, còn truyền thừa vinh quang vạn năm của Sử Lai Khắc sẽ đặt ở trên người của nhóm Vương Thu Nhi. Nếu như gặp phải Sử Lai Khắc chiến đội ở trong đại tái, bọn họ sẽ đối mặt như thế nào? Nếu như bọn họ đánh bại Sử Lai Khắc, cho dù là ai, trong lòng cũng rất khó vượt qua cửa ải này. Đây mới chỉ là vòng bảng, đã ở chung bảng với Học viện Sử Lai Khắc, quả thực là tin tức xấu đến mức không thể xấu hơn. Tuy nhiên, Hoắc Vũ Hạo lại cho rằng nếu có thể bắt tay với Sử Lai Khắc vào vòng trong thì dựa theo quy tắc của đại tái, hai đội sẽ không gặp lại cho đến vòng chung kết. Về phía chiến đội Nhật Nguyệt, chỉ cần tại trận đấu phế đi toàn bộ đội viên của bọn chúng là xong. Không lâu sau, trận chiến mong chờ nhất của mùa giải lần này là Đường Môn và chiến đội Nhật Nguyệt chính thức diễn ra. Khi trọng tài hô lên, Phương Đông Nhi là người đầu tiên ra sân. Đối thủ của nàng là một hồn đạo sư tên Thời Hưng. Trước khi bắt đầu, Đông Nhi không quên nhắc nhở trọng tài phải làm đúng chức trách, không được thêm vị. Thế nhưng, nàng còn chưa trở về vị trí thì tên trọng tài đã hô 2 tiếng, bắt đầu. Chỉ trong nháy mắt, cao đạo đạn pháo truy tung của Thời Hưng đã phóng về phía người nàng. Thấy vậy, 2 cánh nữ thần điệp vội kích phát, Đông Nhi bay lên không trung, tránh né đồng thời một đoàn kim quang bắn nhanh ra từ những cái đốm ở trên đôi cánh va chạm với công kích của đối phương. Trong tiếng nổ vang kịch liệt, giữa không trung nhất thời sáng lên một đoạn hồng quang, sóng xung kích mãnh liệt làm phần lớn không khí trên sân đấu cũng bị bóp méo. Thời Hưng không dừng lại, 3 quả cao bạo đạn pháo tiếp tục được bắn ra. Phương Đông Nhi không nóng lòng xông lên, cũng không liều mạng, nàng thu lại đôi cánh ở sau lưng, rơi hướng xuống mặt đất nhắm đúng chỗ đứng của trọng tài. Dưới sự sợ hãi, trọng tài lập tức phóng ra vũ hồn của mình, thân hình chợt lóe, cũng đã ở cách xa 10 mấy thước. Quả nhiên là mẫn công hệ chiến hồn sư. Phương Đông Nhi chẳng có ý muốn thả hắn, đôi cánh được triển khai, lướt về hướng trọng tài một cách tuyệt đẹp. Trên đài chủ tịch, Từ Thiên Nhiên nhàn nhạt nói: sau khi trận đấu này kết thúc, phế bỏ tư cách của tên trọng tài kia đi, thiên vị cũng phải nhìn tình huống chứ. Dưới tình huống có vạn người đang xem, chỉ làm cho đế quốc mất thể diện. Lúc này, ở trên sàn đấu, Vương Đông Nhi sau khi thoát khỏi 3 quả đạn pháo của đối phương thì phải tiếp tục đối diện với xích hỏa trọng pháo cấp 6 của hắn. Đây cũng là một kích toàn lực mà Thời Hưng có thể thi triển ra. Đối mặt xích hỏa đạn pháo khổng lồ kia, chẳng những Vương Đông Nhi không có bất kỳ ý muốn né tránh, nàng mở 2 cánh tay ra, ôm chặt đạn pháo khổng lồ kia, sau đó ném trả lại cho đối thủ. Sau khi lấy hết sức đỡ lấy công kích của chính mình, Thời Hưng rốt cuộc cũng nhận thua. Tuy nhiên, ngay khi trọng tài tuyên bố Đường Môn thắng thì thân thể của tên kia bất ngờ ngã xuống và không còn dấu hiệu của sự sống. Tiếu Không Trân nhận lấy thi thể của Thời Hưng, nhìn Vương Đông Nhi, giận dữ hét lên: "Vương Đông, sao ngươi dám hạ sát người của ta?" Vương Đông Nhi lại làm ra vẻ mặt vô tội nói: "Tới đi, trận tiếp theo ngươi lên, hay là tiếp tục phái người khác đi chịu kết cục như vậy?" Tiếu Hồng Trần hít sâu một cái, vẻ mặt nổi giận dần dần bình tĩnh trở lại, không nói một lời nào, ôm thi thể Thời Hưng đi xuống dưới. Vương Đông Nhi đột nhiên lấy ra một cái bình sữa, lẳng lặng đứng tại chỗ khôi phục hồn lực. Chiến thắng, diệt địch,
Hơn nữa đối thủ căn bản còn chưa phát huy ra toàn bộ thực lực của mình. Trận chiến này dùng từ toàn thắng để hình dung cũng không có vấn đề gì. Kỳ thật, sự ra đi của Thời Hưng dĩ nhiên có liên quan đến nàng. Điệp Thần Trảm có ẩn dấu phá ma kim mang của quan chi phá ma Tả Tý Cốt. Ở thời khắc cuối cùng mới bộc phát ra, trực tiếp đâm vào trái tim của Thời Hưng. Làm sao hắn có thể còn sống được, lấy mạng một gã đội viên chính thức của Nhật Nguyệt Chiến đội. Không thể nghi ngờ đã giảm đi một phần thực lực của đối phương, cho dù là trận đấu đoàn đội phía sau hay là đối với việc Sử Lai Khắc Chiến đội chiến đấu với Nhật Nguyệt sau này cũng đều rất có lợi. Đến đây thì cũng hết tập 77 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.